Edison, người thắp sáng nhân loại, nhưng cũng kéo cả dân thường ra tòa. Nghe lạ không? Báo chí Mỹ thế kỷ 19 vừa tán dương ông, vừa coi cái vụ kiện như tiết mục giải trí cuối tuần. Tôi lật lại hồ sơ tòa án, tên Edison xuất hiện dày đặc như lịch phát sóng định kỳ. Thành tựu kỹ thuật của ông là có thật, nhưng điều đáng hỏi là lịch sử đang tôn vinh ai? Người nghĩ ra ý tưởng hay kẻ nắm chặt quyền sở hữu? Edison sớm hiểu một điều, phát minh chỉ là ánh đèn, còn quyền sở hữu mới là công tắc bật tắt ánh sáng đó. Từ năm 1879, qua bảng sáng chế thứ 1000 đến mô hình khép kín, Edison biến quyền sở hữu thành dấu ấn riêng. Tưởng Edison nổi tiếng vì bóng đèn, không hẳn. Thứ làm ông lẫy lừng thật sự lại là đơn kiện. Năm 1879, Edison công bố bóng đèn sợi đốt, nhưng nhiều người đã thử trước đó. Điểm khác biệt nằm ở chỗ họ thiếu tiền và thiếu luật sư, còn ông thì có cả hai. Thay vì đấu bằng ý tưởng, ông chọn sân chơi giấy tờ và chỉ cần một nhịp chậm trễ, đối thủ đã bị gạt khỏi lịch sử. Không phải vì phát minh kém, mà vì thua trên giấy. Chỉ vài năm sau khi Edison tung sản phẩm ra thị trường, ông biến hệ thống pháp lý thành nơi thắp sáng tên tuổi. Báo chí mỉa mai Melopac giống như nhà máy giấy tờ hơn là xưởng phát minh. Có vụ ông đưa cả rạp chiếu phim vào vòng pháp lý. Thậm chí, người mua thiết bị từ công ty không được ông cho phép cũng bị lôi vào tranh chấp. Chi phí pháp lý khổng lồ khiến doanh nghiệp nhỏ nhìn vào đã sợ, rút lui trước khi kịp sản xuất. Và tôi chợt nghĩ, Apple và Samsung kiện 7 năm cũng y như vậy. Từ thế kỷ 19, Edison đã soạn sẵn kịch bản ấy. Và từ đây, cây bút bắt đầu thay luật chơi. Năm 1912, Edison nhận bằng sáng chế thứ 1000. Nghe thì choáng ngợp, 1000 phát minh. Nhưng nhiều hồ sơ thực ra do cộng sự ở Melopac góp sức. Một số khác ông mua lại hoặc tinh chỉnh từ ý tưởng sẵn có. Cũng có những bản gần như chẳng mấy ai dùng. Thế nhưng tất cả cuối cùng đều gắn dưới một cái tên duy nhất, Edison. Cây bút trong tay ông không chỉ để ký, mà còn gom mọi phát minh thành quyền lực cá nhân. Khi lật lại kho hồ sơ dày đặc ấy, tôi thấy hiện rõ một chiến lược, đăng ký càng nhiều càng tốt, bất kể khả năng ứng dụng. Có người kể lại, ý tưởng vừa lóe lên đã lập tức biến thành bản khai dưới tên Edison. Mỗi giấy tờ như một ổ khóa nhỏ, và khi tích lũy hàng trăm ổ, kết quả là cả cánh cửa thị trường bị khóa chặt. Một thế kỷ sau, Amazon còn được cấp bằng sáng chế cho chụp ảnh nền trắng. Nghe thì tưởng vô hại, nhưng nó cũng đủ để chặn bước đối thủ ngay từ đầu. Nhìn lại, Edison đâu chỉ tích lũy ý tưởng, ông đang tích lũy quyền kiểm soát. Và chính chùm chìa khóa quyền lực ấy để lại di sản gây tranh cãi nhất. Vừa mở đường cho công nghệ phát triển, vừa khóa lại tự do sáng tạo trong tay một người. Edison, thiên tài thật sự, hay bậc thầy chặn đứng thiên tài khác? Ông dựng mô hình bản quyền khép kín đầu tiên. Muốn sản xuất, muốn phân phối, tất cả phải đi qua cửa Edison. Một số học giả gọi đó là nền móng cho hệ thống sở hữu trí tuệ hiện đại. Nhưng nhiều người lại mỉa mai, Edison biến luật pháp thành ổ khóa và nhốt cả sáng tạo bên trong. Vậy, ta nên nhớ ông như thiên tài sáng chế hay nhung chùm giấy tờ? Bước sang thập niên 1880, Edison siết chặt quyền lực qua cả chuỗi cung ứng, từ nhà máy chế tạo, kênh phân phối cho tới các rạp chiếu phim. Báo chí gọi ông là kẻ ngáng đường. Khi ai muốn bước vào ngành cũng phải xin phép. New York Sun 1889 thậm chí châm biếm Edison như một cảnh sát giao thông của sáng tạo. Tôi thấy có học giả bênh vực cho rằng nếu không có lá chắn bản quyền, chẳng nhà đầu tư nào dám rót vốn và công nghệ có thể chết yểu. Một bài tổng thuật học thuật về lịch sử bằng sáng chế cũng lập luận khung pháp lý chặt giúp hút vốn mạo hiểm. Nhưng luồng ý kiến đối lập lại chỉ ra khi một cá nhân nắm quyền quyết định, tiến bộ xã hội bị chặn đứng trong phòng họp kín. Tôi liên tưởng tới ngày nay phát triển game phải chờ Microsoft hay Sony chấp thuận. Và có lẽ câu trả lời nằm ở một chữ ký. Không phải phát minh mà bản quyền mới định đoạt lịch sử. Như cây bút ký bằng sáng chế thứ 1000, một nét mực ngàn bức tường. Ngày nay, một chữ ký bản quyền có thể định đoạt số phận cả ngành. Edison vừa được xem là biểu tượng của sáng tạo, vừa bị coi là kẻ thao túng khéo léo. Vậy,
1.000 mảng sáng chế mang tên Edison. Đó là thiên tài hay là quyền lực bản quyền? Đón xem những câu chuyện phản biện khác vào thứ 3, 5, 7 tại Những Người Thay Đổi Lịch Sử.